Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, trong video hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu với các bạn những loại rượu vodka nổi tiếng của nước Nga. Nói đến rượu vodka, dường như bất kỳ ai cũng nghĩ đến nước Nga, còn với người Nga, rượu vodka còn hơn cả một thứ đồ uống có cồn. Nếu bạn đặt câu hỏi, đồ uống nào mà phần lớn đàn ông Nga ưa chuộng nhất, thì câu trả lời sẽ là vodka. Quả là không ngoa khi nói rằng người Nga đều biết ít nhất từ 1 đến 2 điều về vodka. Họ cũng uống vodka rất nghiêm túc. Một nhà nghiên cứu của chính phủ ước tính rằng người Nga trung bình tiêu thụ 180 chai vodka trong một năm, gần như là 2 ngày uống một chai. Vậy theo những tín đồ sành sỏi nhất, vodka Nga loại nào ngon? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu nhé. Lịch sử ra đời của vodka Nga. Vodka là tên gọi dạng giảm nhẹ của từ voda, có nghĩa là nước. Cái tên vodka có thể được dịch theo tiếng Nga là ít nước mà nhiều cồn. Tương xứng với ý nghĩa tên gọi, rượu vodka Nga được miêu tả là không mùi, không màu và không vị cồn. Hai đặc tính đầu có vẻ dễ dàng được đồng tình ngay, tuy nhiên không phải loại vodka nào cũng có mùi vị cồn dịu nhẹ, vừa đủ để người ta phấn khởi nói rằng họ chẳng thấy mùi vị cồn nào. Dù sao thì đó cũng là do nhà sản xuất tuyên bố mà thôi. Điều họ muốn khẳng định ở đây là rượu của họ không có pha thêm bất kỳ loại hương liệu nào. Bạn đừng hiểu nhầm nó là nước, chỉ là nó không có mùi vị đặc trưng của rượu như whisky hay rượu gin. Đầu tiên nó được chưng cất với nồng độ 85%, rồi sau đó được pha với nước cất để giảm nồng độ xuống mức không thể gây chết người. Người Nga luôn tin rằng chính nước Nga đã làm nên thứ đồ uống có tên gọi vodka cho thế giới, cho dù có thể còn nhiều tranh cãi xung quanh nguồn gốc xuất xứ của nó. Một số người, thậm chí ngay cả người Nga còn cho rằng vodka được phát minh ra vào thế kỷ thứ 15 trong các tu viện. Điều này cũng dễ hiểu vì các tu viện lúc đó đều giàu có và đầy đủ các phương tiện, mỗi thầy tu đều có thể mở một phòng thí nghiệm riêng để pha chế ra cồn và pha với nước. Thực tế, biểu tượng tiệc tùng này của Nga, hay nói đúng hơn là thủy tổ của nó, đã xuất hiện từ thời Dmitry Donskoy. Có lần đại công tước mở tiệc chiêu đãi các thương gia đến từ Genoa, các vị khách đã biếu chủ nhà món đồ uống có tên là Aqua Vitae, tiếng Latin có nghĩa là nước của sự sống. Thật kỳ lạ là món đồ uống này không gây ấn tượng gì đối với đại công tước cũng như tùy tùng, mặc dù hồi đó trên bàn tiệc truyền thống ở Nga, đồ uống chỉ có mỗi mật ong và bia. Lần tiếp theo xuất hiện tại Nga, Aqua Vitae được xem như là một vị thuốc. Các vị khách phương xa khuyến cáo dùng nó như một phương thuốc chữa bách bệnh. Lần này Aqua Vitae đã làm cả cung điện hài lòng, nhưng vì nó quá nặng đô nên phải pha thêm với nước mới có thể uống được. Việc vận chuyển thứ nước uống tuyệt vời này từ nơi xa về Nga không chỉ khó nhọc, mất thời gian mà còn rất tốn kém. Do đó người Nga, mà cụ thể là các tu sĩ đã khôn ngoan nghĩ ra cách tự chế nước thánh cho mình. Người nước ngoài cất Aqua Vitae từ nước cốt lên men của nho, còn ở Nga người ta lại làm vodka từ ngũ cốc. Ngũ cốc ở Nga cũng nhiều như nho ở các nước châu Âu vậy. Dưới thời Ivan Bạo Chúa, vào khoảng năm 1533, quán rượu đầu tiên ở Nga được khai trương. Ở đó người ta bán các loại đồ uống có cồn, trong đó có vodka. Đám vệ binh của vị vua tàn bạo này thường lân la ở các quán rượu và nước sạch tiền vào đấy, dẫn đến thường xuyên xảy ra các cuộc ẩu đả và bạo động. Độc quyền sản xuất và bán rượu đều do Sa Hoàng nắm, nhưng dưới thời PT Đại Đế, ông đã cho phép giới quý tộc và thương gia sản xuất rượu vodka trên lãnh địa của họ với điều kiện phải nộp thuế vào ngân khố nhà nước. Các loại vodka được các địa chủ và thương nhân Nga sản xuất đều có chất lượng đặc biệt, bởi với giới quý tộc Nga khá giả và giàu lòng tự trọng thì việc có một thương hiệu vodka riêng của mình là cả một vấn đề danh dự. Bởi thế, quy trình sản xuất cũng như các công đoạn lọc đều được làm hết sức cẩn thận. Trong các trang viên rộng mênh mông của mình, các vị quý tộc Nga xây những lò nấu rượu lớn và thường lọc rượu tới 2 đến 3 lần. Người ta dùng sữa, lòng trắng trứng và rất nhiều chất phụ gia khác để lọc vodka. Theo thời gian, xuất hiện nhiều loại vodka khác nhau, nhiều đến nỗi để gọi tên các loại vodka này, người Nga phải sử dụng hầu hết các chữ cái trong bảng alpha. Trong gần 4 thế kỷ, người Nga vẫn gọi thứ đồ uống này là rượu mì và có độ cồn không ổn định, có thể từ 15% đến 60%. Chỉ đến năm 1865, khi nhà hóa học nổi tiếng người Nga Mendeleev nghiên cứu ra sự kết hợp giữa rượu và nước, thì người ta mới được biết đến thứ rượu vodka với hàm lượng cồn lý tưởng là 40%. Tất nhiên, đó không phải là phát minh quan trọng nhất của Mendeleev. Người đã thực hiện nhiều khám phá khoa học cơ bản, cũng như đã có những đóng góp to lớn trong tiến bộ của nhân loại. Nói đến rượu vodka, một số người kể rằng nhà khoa học lớn của nước Nga đã đem sức khỏe của chính mình để làm thí nghiệm chứng minh vodka 40 độ là tốt nhất. Nhưng đó chỉ là câu chuyện vui. Trong thực tế, luận chứng của Mendeleev không phải là nhằm mục đích nghiên cứu ảnh hưởng liên kết cồn và nước đối với cơ thể con người. Nghiên cứu của Mendeleev liên quan đến lĩnh vực chuyên ngành khoa học về trọng lượng và đo lường. Ông đã chứng minh rằng để đạt được rượu vodka chính xác 40 độ thì phải trộn rượu ngũ cốc với nước theo trọng lượng chứ không phải theo thể tích. Ngoài ra, ông còn đưa ra phương pháp lọc các tạp chất trong rượu. Chất lượng vodka Nga khiến cả thế giới kinh ngạc. Từ cuối thế kỷ 19, rượu ngũ cốc Nga được các nước sản xuất rượu vang như Hy Lạp, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Tây Ban Nha mua để sản xuất rượu mạnh. Điều thú vị là năm 1977,
Ba Lan đã cố gắng giành tắc quyền vodka của nước Nga. Thành phần tạo nên vodka rất đơn giản và sẵn có, bao gồm lúa mạch, ngô, củ cải đường, khoai tây, hoa quả, thậm chí là từ đường. Người Nga ưa chuộng và chủ yếu dùng các loại hạt lúa, trong khi người Ba Lan dùng nguyên liệu phong phú hơn. Có thể tóm tắt ngắn gọn quy trình chưng cất vodka như sau. Đường trong nguyên liệu được chiết xuất và chuyển hóa thành alcohol, sau đó đơn giản chỉ còn vài lần chưng cất. 6 lần dường như là hoàn hảo để cho ra một sản phẩm tốt nhất là rượu vodka trung tính. Đây là phương thức truyền thống. Sau này người ta thêm một bước cuối cùng là lọc sản phẩm chưng cất qua than hoạt tính để làm mất đi những đặc tính riêng biệt về mùi, vị hoặc màu. Hầu hết vodka đều được pha loãng bằng cách cho thêm nước trước khi đóng chai. Lượng nước có thể lên tới 58% thể tích chai. Thực tế người ta nói rằng vodka có thể được làm từ bất cứ thứ gì và theo bất cứ cách nào mà bạn có thể tưởng tượng ra. Vodka cũng như nhiều loại rượu chưng cất khác được làm thủ công tại gia ở rất nhiều nơi trên thế giới theo những công thức và quy trình không giống nhau. Không đi đâu xa, rượu làm từ gạo lên men ở Việt Nam là một ví dụ thân thuộc nhất. Vodka là một phần không thể thiếu trong văn hóa Nga. Đồ uống này được chưng cất từ rất lâu trước khi cái tên vodka xuất hiện trên toàn cầu. Khắp nơi trên vùng cao nguyên lạnh giá này, người ta nhấp ngụm, xì sụp, có khi nốc ở ngực thứ rượu ấy. Người Nga thường xuyên làm rượu vodka bằng Coca-Cola, Sprite, nước hoa quả đóng hộp và phổ biến nhất là bia. Một người Nga già sẽ tuyên bố thế này: vodka mà không có bia thì chả khác nào ném tiền qua cửa sổ. Vodka du nhập đến nhiều nước khác vào thời kỳ một số người Nga di tản ra nước ngoài để tránh bị khủng bố vì chống đối Sa Hoàng. Ban đầu, vodka là thức uống của những người nông dân để giữ ấm cơ thể trong mùa đông giá rét, nhưng dần dần nó đã được mọi tầng lớp ưa chuộng và trở thành loại thức uống phổ biến ở nước Nga. Năm 1941, khi cuộc chiến tranh thế giới lần thứ hai bước vào giai đoạn khốc liệt, Stalin đã ký một sắc lệnh về khẩu phần rượu vodka trong quân đội Liên Xô. Theo đó, mỗi người lính Hồng quân được cung cấp 100 gram vodka trong một ngày, nhằm giúp họ chống chọi với băng giá và có thêm tinh thần chiến đấu. Chính vì vậy, cho đến nay, người dân Nga khi muốn hỏi rằng đã uống rượu hay chưa thì thường búng tay vào cổ và nói 100 gram. Nếu như các bạn đã từng ở Nga thì chắc hẳn đã quen với câu nói này của người Nga. Thực tế thì mệnh lệnh đặc biệt đó đã được thực hiện trong suốt 5 năm theo số liệu của các nhà sử học. Ở thời điểm đó, chỉ riêng trong một tháng, quân đội Nga đã sử dụng hết 46 toa tàu. Mỗi toa tàu như vậy có khoảng 40 tấn rượu vodka. Hiện nay, nước Nga không hề có thương hiệu nào gọi là vodka Nga trên thị trường nước ngoài. Các nhà sản xuất Nga đưa ra thương hiệu riêng của họ, chẳng hạn có các loại vodka như tiêu chuẩn Nga hay Beluga. Các loại vodka Nga phổ biến. Các bạn thân mến, rượu vodka Nga có rất nhiều loại, nhưng trong khuôn khổ video này, chúng tôi chỉ xin giới thiệu với các bạn một vài loại đã quen thuộc với người Việt Nam và đã có mặt trên thị trường Việt Nam. Berezakaya Rosa. Berezakaya Rosa hay còn được người Việt gọi bằng cái tên rượu vodka Bạch Dương. Đây là loại vodka được chưng cất bằng công thức cổ truyền từ lên men hảo hạng lắc của nguyên liệu lúa mạch được lựa chọn kỹ càng cùng tinh dầu chiết xuất từ nụ cây Bạch Dương, kết hợp công nghệ hiện đại để lọc nguồn nước ngầm tinh khiết qua 7 tầng tháp lọc và xử lý thẩm thấu bằng nham thạch, các loại than hoạt tính, làm tăng thêm độ tinh khiết và giữ được hương vị tự nhiên tươi mát của nước. Quá trình lọc qua nhiều tầng tháp, lọc bằng phít lọc bạc, vàng, platinum và đá lửa đã loại bỏ hoàn toàn độc tố aldehyde trong rượu, tạo nên độ êm dịu, độ sánh, giữ được hương vị đặc trưng riêng của vodka. Nước ép từ nụ cây Bạch Dương làm tăng độ ngọt và vị êm dịu, mát, chống khát nước và chống say. Người Nga hay dùng nước ép từ cây Bạch Dương vừa giải khát, vừa dùng để thải các chất độc trong cơ thể ra ngoài. Chất lượng của dòng vodka Bạch Dương đáp ứng hoàn toàn sự mong đợi của những người sành rượu, luôn có đòi hỏi khắt khe nhất về một dòng vodka tốt. Và quan trọng hơn cả là sau khi uống say tỉnh dậy không bị đau đầu hoặc khát nước, không có sự chánh choáng như những dòng vodka khác hiện đang có trên thị trường. Rượu vodka Beluga. Công ty Synergy là một trong những nhà sản xuất hàng đầu rượu vodka chưng cất ở Nga. Mục tiêu chính của công ty là sản xuất ra những sản phẩm chưng cất có chất lượng cao nhất. Hiện các sản phẩm này đang được bán tại hơn 50 nước. Synergy có hơn 8.000 nhân viên trình độ cao. Trụ sở chính của công ty được đặt tại Moscow. Công ty có rất nhiều nhãn hiệu sản phẩm với các mức giá khác nhau. Sản phẩm then chốt của thương hiệu Synergy ngày nay là vodka Beluga, Veda, Myakov, Belenkaya, Gosudarev, vân vân. Thêm vào những nhãn hiệu của công ty sở hữu, Synergy còn là độc quyền đại diện và phân phối hai thương hiệu dẫn đầu thế giới trong sản xuất rượu cao cấp William Grant & Son và nhà sản xuất cô nhắc nổi tiếng thế giới là Kamut. Rượu vodka Beluga là sản phẩm cao cấp của tập đoàn Synergy, đáp ứng được những tiêu chuẩn chất lượng vô cùng khắt khe. Ngoài Nga và các nước lân cận, Beluga còn góp mặt tại thị trường của hơn 30 nước ở châu Âu, châu Mỹ, Trung Đông và châu Á. Beluga Vodka là nhãn hiệu số 1 trong phân khúc rượu hạng sang và siêu sang tại Nga. Beluga Vodka là sản phẩm chất lượng cao nhất, được chế tác bởi các nghệ nhân Nga,
có đam mê hướng tới sự hoàn hảo. Không chỉ là một loại rượu vodka đơn thuần, Beluga là thức uống đặc biệt được chiết xuất hoàn toàn thủ công với công thức độc nhất. Một trong những yếu tố đặc trưng của Beluga là công thức sử dụng nước tinh khiết từ vùng đất Siberia và tinh dầu mạch nha, được làm từ các enzyme mạch nha đã qua tinh luyện, tạo nên vị ngon đặc trưng của vodka Beluga. Vodka Beluga là sản phẩm độc nhất, chúng tôi không ngần ngại khi khẳng định điều này, bởi chúng tôi biết đích xác dòng vodka quý tộc này được sản xuất ra như thế nào và có những gì ở trong nó. Tại Việt Nam, vodka Beluga thường được sử dụng trong các bữa tiệc sang trọng, các cuộc vui sum họp bạn bè, làm quà biếu cho người thân và đối tác làm ăn. Xuất xứ và tên gọi của vodka Beluga. Beluga được đặt theo tên cá tầm, một trong những loài cá cổ đại nhất và có giá trị thương mại cao nhất ở Nga. Tới mùa sinh sản, cá tầm đẻ ra trứng cá đen nổi tiếng. Chính cái tên gọi độc đáo và đặc biệt của vodka Beluga đã tạo nên sự khác biệt trước những dòng sản phẩm vodka khác đang sử dụng tại Việt Nam và ở trên khắp thế giới. Sản phẩm vodka thượng hạng này có hai dòng sản phẩm chính, đó là Beluga và Beluga Gold Line. Ngoài chất lượng và độ tinh khiết cao, mỗi chai Beluga còn mang đến đặc tính riêng biệt bởi kiểu dáng chân phương mà tinh tế, được sản xuất bằng thủy tinh pha lê, nhập khẩu từ Anh Quốc. Trên mỗi chai đều có số series riêng, thiết kế nút bấc, được dán nhãn kim loại cùng biểu tượng cá tầm 3D, ấn tượng và bắt mắt. Tại sao Beluga là độc nhất? Bởi vì nhà máy sản xuất vodka đã có xuất xứ hàng trăm năm tuổi, nơi các nghệ nhân được đào tạo và nối truyền từ đời này sang đời khác. Mạch nha được làm từ loại lúa mì tốt nhất. Nước tinh khiết được lấy từ độ sâu 300m. Quá trình lọc tinh vi, quá trình ủ độc nhất giúp cân bằng cấu trúc vodka và tạo nên hương vị nhẹ nhàng cho vodka Beluga. Các công việc thủ công, mác cá tầm bằng kim loại, mã số chai rượu độc nhất, nắp chai và nút chai, được tráng sắp nóng và được chế tác thủ công bởi những nghệ nhân của nhà máy Marinsk. Cách thưởng thức vodka Nga. Thói quen uống rượu đã là một phần của nền văn hóa Nga. Cách uống vodka pha với các loại nước quả rất phổ biến trong các quán bar, club ở Việt Nam. Tuy nhiên, đó là cách uống cho phụ nữ, cho những nhóm đông hay cho những người chỉ đơn thuần muốn say. Uống rượu cần một hiểu biết nhất định và một ý thức tuân theo một số nguyên tắc. Trước tiên, không nên uống rượu với cái dạ dày rỗng. Một bữa ăn nhẹ trước đó, chừng 1 đến 2 tiếng là cần thiết để đảm bảo. Ngoài ra, thức ăn có bơ có tác dụng làm chậm quá trình ngấm của rượu vào cơ thể. Thứ hai, về cách chọn rượu vodka, không uống vodka pha, không chọn các loại vodka có vị. Thực tế vẫn có vodka được trộn thêm các mùi vị như tiêu, hồi, sô-cô-lát, vân vân. Nếu muốn các vị này, hãy tự thêm nó vào, chứ không nên chọn sản phẩm đóng chai sẵn từ nhà máy. Sau đó, chọn vodka loại nào còn tùy thuộc vào sở thích nữa. Có người thích của Ba Lan, có người ưa của Thụy Sĩ, người thì chỉ hợp với loại của Pháp, vân vân. Nhưng nói chung, vodka Nga vẫn được đánh giá là tốt nhất. Thứ ba, nên uống vodka theo cách truyền thống, tức là uống thẳng. Chai vodka nên được ướp lạnh chừng 2 tiếng đến độ dung dịch của chai trở nên sền sệt trước khi uống. Người Nga có thể uống vodka trong một ly khá to và tu một hơi, nhưng chúng ta chỉ nên uống một ly có kích thước vừa phải, rót đầy một nửa ly cũng là một mẹo để tránh uống nhiều, uống cạn, không nên xì sụp nhấp ngụm. Cuối cùng nhưng không bắt buộc, để thưởng thức được trọn vẹn linh hồn của vodka, người ta thường ăn kèm các món ăn từ quê hương của loại vodka ấy. Việc đó sẽ mang đến cảm giác riêng về loại vodka đang uống, rồi từ đó nhận ra một cách rõ rệt rằng không phải mọi loại vodka đều như nhau. Thông thường, vodka để lạnh hợp với hải sản chế biến thô, trứng cá muối, cá hun khói, tôm hùm và các loại dưa chua. Vodka còn được dùng làm rượu chính trong vô số các công thức của cocktail, với ưu điểm gần như không màu, không mùi và không vị. Vodka rất dễ kết hợp với các loại rượu hay các thành phần khác. Vodka là một lựa chọn an toàn để pha cocktail. Nó hầu như không làm át đi mùi vị của các thành phần khác. Ngược lại, lượng vodka càng cao thì càng làm dậy mùi các thành phần còn lại. Một vài cái tên nổi tiếng vodka Basset cocktail có thể kể đến là bộ đôi Black Russian, White Russian, Martini, Cosmopolitan, Bloody Mary, Shake on the Back và vô vàn những công thức khác. Khi đi du lịch Nga, bạn hãy lựa chọn cho mình những chai rượu ưng ý, vừa để thưởng thức, vừa để làm quà. Nhưng các bạn nên vào những cửa hàng lớn có uy tín để mua như Asan, Metro, vân vân. Vì ở Nga không phải là không có hàng giả. Chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.